Lúa ở quê mình nhé. Lai chim. Đây là mùa chặt lúa. Anh em xem xe máy cày qua cầu nè, rất nguy hiểm. Thứ hai đi qua cầu, xem hai cái bánh xe rất là sát với cầu, chỉ cần sơ suất thôi là lọt xuống cầu. Cũng có mấy vụ lọt xe xuống suối này rồi, thấy không, thấy ghê không? Rồi hai cái bánh xe rất là sát mép, nhảy lên xe luôn, nghe không? Để xe sau nè. Đấy, đường xá lầy lội ghê không? Đường xá là sình lầy, không có một bóng người luôn. Hôm nay tâm trạng hơi buồn cho nên là mình làm bài thơ tặng em. Đây là chiếc cầu bê tông, nước suối chảy qua. Đây là bài thơ nhé. Chuyện hôm qua như nước chảy về đâu, mãi xa ta sao không hiểu được. Hôm nay lại có bao chuyện ưu phiền làm rối cả lòng ta. Rút dao chém nước, nước càng chảy mạnh. Nắng chán tiêu sầu, càng sầu thêm. Gió sớm mai thổi đi muôn phương, xưa nay chỉ thấy người nay cười, có ai thấy người xưa khóc đâu. Xì xoan xì xuyên xì xoan xì xì xoan xì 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 hô hoa xì xoan xì xoan xì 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 xoan xì xuyên xì xoan xì xoan xì xoan xì xoan xì xoan xì xì xoan xì xoan xì xoan xì. Dịch là tiếng Việt nha. Thằng cu tí nó băng qua đường xe, đập ông nó văng vô lề. Ba nó không cho tiền mua thuốc men. Ngày năm tháng nó đi giang hồ. Chuyện chưa đắm chìm, đời gian dối nhiều. Thôi đừng mơ mộng trời mây, thôi đừng mơ mộng người ơi, hãy đưa nhau đến mộng bình yên. Bye bye, xin chào.